Chào các em. Hôm nay anh sẽ tiếp tục mở hộp một cái mẫu đồ chơi dòng đồ chơi chiến xa tố phần 3 hoặc là thợ săn chiến xa ha, theo cái cách gọi tên mới. Thì cái con này là con mẫu số 22, nên là hình như là cái con hình như là cái mẫu cuối cùng, hình như là cuối cùng của cái phần 3 này. Có nhân vật chính người em màu đỏ đấy ha, tên cũ là gì đấy, Vincent thì phải, người tên mới là tên gì là không nhớ ha. Con này dạng là một con voi ma mút, nó là dòng số 1 ha, có ma mút nhưng mà cái dạng xe nó sẽ là dạng xe máy xúc ha. Thì đây là chúng ta sẽ thấy cái hộp nó đây, trên sàn Thú 3, và ở đây nó sẽ có Screecher Y đây. Đây là cái thẻ triệu hồi của nó ha. Bên này thì chúng ta sẽ thấy cái mã là 684116, nó là thuộc dòng 1, nó giống như những con chiến xa phần 1 ạ, chỉ biến hình một cấp thôi. Hộp nó thì cũng chỉ đơn giản đóng vỉ kiểu này thôi. Bây giờ anh cũng sẽ mở hộp nó ra luôn ha, ta xem nó như thế nào ha. Có một cái thẻ ha, rồi cái chính xác, cái hộp này trong đây có một cái thẻ ha, thẻ biển ha. Thì về cơ bản là trước anh cũng mở rồi, thì cái xác suất được cái đồng xu đế vương ha, vương của mấy cái này khá là cao. Không biết nay chúng ta mở con này xem có ta được xu đế vương hay không ha. Rồi, thì anh sẽ tháo cái con này ra ha. Thì hình dáng của nó thì giống con voi ha, chúng ta thấy nè ha, đây hai chân trước voi nè ha. Sao nhìn nó to, cũng khá to hoành tráng ha, sẽ không bằng con này, con 12 này nó mở rồi, voi ma mút. Thì cái ấy này nó rất là nhỏ này ha, thấy cái chốt này rất là nhỏ so với cái này ha. Con này có khả năng là nó nhảy sẽ cũng không cao lắm đâu ha. Thì ở đây chúng ta sẽ thấy logo của Audi ở đây, Made in China ở đây. Con này trông vậy thôi cũng khá là nhẹ, nhựa nó rầm rỗng khá là nhiều. Ok, chúng ta đã có một cái xu năng lượng của con ma mút ha. Ở đây chúng ta thử lấy ra xem có đồng xu gì, không biết nó là đồng xu gì. Chúng ta được thêm một đồng xu đế vương ha. Thì cái cách mà Audi thu hút mua cái dòng này thì đó là cái xác suất trúng đồng xu đế vương nó khá là nhiều, khá là cao so với những cái khác ha. Đây, thì hai cái này buộc lên đây là hai cái cánh cái voi ma mút đây nó mới đúng kiểu này ha. Đó, chúng ta thấy đấy ha. Hai cái ngà đó lại nè ha, nó bung ra đó. Đây là cái vòi ha, giống như cái máy xúc. Ok, cái bộ sticker chắc đâu trong đây. Đây bộ sticker trong này nè. Chúng ta không có thời gian nữa ha. Sticker trong cái hộp này luôn các em ha. Ok, giờ anh sẽ lắp ráp và cho nó biến hình ha. Cái lắp ráp của cái con này thì cũng đơn giản ha. Chúng ta sẽ đẩy nó về sau này ha. Không, ta phải gấp lên trước ha, mọi diễn xa chúng ta phải đây, đẩy lên đây, lấy về sau ha, gấp hai cái chân này vào đã, rồi ta sẽ gấp về sau. Rồi cái này nó cũng di chuyển được một chút ha. Rồi khi mà chúng ta gấp hai cái này là hai cái ngà ha, để cho nó biến hình ha. Đó, thì nó nhảy lên biến hình vậy thôi. Ta sẽ lấy ra đây hai cái ngà voi, rất là giống voi thật ha.
cái điều nó hơi cái mẫu này nó hơi rỗng nè, ở trong nó cái chỗ này nó hơi rỗng nè, nên nhìn nó có vẻ là không có ấy lắm, không có đầm ha, dáng thì to nhưng mà rỗng nên nó nhẹ ha. Rồi chúng ta sẽ ráp lại, ta đẩy vào đây, gấp cái này là đẩy về sau, cái này gấp lên, cái này để kiểu này cũng được mà, để kiểu này cũng được. Cái xe máy xúc ha, cái cũng khá mượt, có điều nhựa thì các em sẽ cảm thấy cái phần hoàn thiện nó cũng không được đẹp lắm ha, chúng ta sẽ thấy không được như những cái mẫu của Audi trước ha. Ở đây chúng ta sẽ thấy có một số phần nhựa thừa này ha, khá mỏng manh. Chung chất lượng này, con này thì anh đánh giá là không cao bằng những cái những dòng chơi khác, những cái mẫu con khác của Audi trước đây ha. Vậy giá nó cũng rẻ so với tất cả những cái mẫu 963 ha. Chúng ta đã được rồi đó. Cái này nó anh thấy nó nhỏ, anh tưởng là nó bật cũng không cao, nhưng mà ok, khi mà chơi thì thấy nó cũng ok. Cái này thì đấy rồi, lại ha, rồi nó sẽ nhảy rồi đây, hai cái này ha, hai cái mắt ha, mắt hai bên ha, đó một con voi ma mút khổng lồ. Rồi, như vậy thì anh đã mở hộp cái con 9 San Tú phần 3 hoặc là 9 San, cái mẫu cuối cùng tới hiện nay là mẫu số 22. Nó là một dạng một cái con voi ma mút khổng lồ, và khi biến hình, và gốc nó thì là một cái xe máy xúc. Thì xét chung thì chất lượng cái con này thì nó nhựa nó làm khá là mỏng ha, thì người ta cầm tay cảm giác nó cũng không đầm tay lắm, nó dạng tương đương những cái con 9 Sa cấp thấp nhất của cái 9 Sa dòng 1 ha. Phần nhựa trong cái này thì ổn ha, nhưng phần nhựa đục này số cái em thấy hoàn thiện nó cũng không được tốt lắm ha, chưa có kỹ càng giống như những cái dòng đồ chơi khác của Audi. Cách chơi cái con này thì cũng đơn giản, nó dạng dòng cấp thấp nhất mà, nó chỉ có sắp xếp rồi biến hình, nó cũng đơn giản ha, không có gì phức tạp, biến hình cũng không có gì gọi là mới mẻ hết, chỉ có điều là cái cách mà Audi lôi kéo mọi người mua cái dòng này là ở chỗ cái xác suất chúng ta được cái xu đế vương ở trong những cái dòng này nó khá là cao. Trước anh mở con cũng mình có rồi, hôm nay anh mở con này cũng có ha. Thì, đó là cái cách như là những cách để họ lôi cuốn một người khác mua cái mẫu này ha. Thứ nhất là để sưu tầm cho đủ, thứ hai là sưu tầm xu đế vương. Thì video mở hộp của anh đến đây là hết. Xin thân ái chào tạm biệt tất cả các em, hẹn gặp lại các em trong những video